Nhiều cơ quan cơ đốc mục vụ trên thế giới đã hợp tác với nhau để thực hiện tài liệu International Curriculum nhằm mục đích giúp các tín hữu thuộc Hội Thánh Chúa tại nhiều quốc gia khác nhau trên thế giới hiểu rõ về đức tin nơi Chúa và trở thành người phục vụ đắc lực cho Chúa Jêsus yêu dấu của chúng ta. Đây là loạt bài Tân Ước Lược Khảo phần thứ 3. Người dạy là tiến sĩ John M. Stutz. This is our third session in our panorama and survey of the New Testament. Đây là bài thứ 3 trong loạt bài Tân Ước Lược Khảo. Welcome to a survey of the book of John. Chào mừng quý vị đến với phần lược khảo của sách Phúc Âm Giăng. This is the fourth of four portraits of Jesus Christ. Đây là bức tranh thứ 4 trong số 4 bức tranh của Chúa Giêsu trong Thánh Kinh Tân Ước. Now, the Gospel of John was written about 20 or 30 years after the first three Gospels. Phúc Âm Giăng được viết vào khoảng 20 hoặc 30 năm sau khi các sách Phúc Âm đồng quan đã được viết ra. In our last session, we saw that Matthew, Mark, and Luke were somewhat similar in their outline of the life of Jesus. Trong bài học trước, chúng ta đã thấy được rằng các Phúc Âm Matthew, Mark và Luca có những cái nhìn tương đối cũng khá giống nhau về cuộc đời của Chúa Giêsu. But John is quite different. Nhưng Phúc Âm Giăng thì khác Because the hẳn. world to which John was writing was quite different from the world 20, 30 years earlier. Bởi vì hoàn cảnh thế giới lúc mà sứ đồ Giăng viết ra Phúc Âm này thì khác hẳn với hoàn cảnh thế giới của các sách Phúc Âm đồng quan. You see, John was dealing with a world deeply influenced by Greek philosophy. Bởi vì lúc này khắp cả thế giới đều đã bị ảnh hưởng rất nặng về các triết lý của người Hy-lạp. He was dealing with a world that had come to understand that truth is something that is difficult to get a handle on. Bởi vì lúc bấy giờ thì người ta bắt đầu thấy được rằng sự thật hay chân lý là một điều rất khó để mà người ta có thể hiểu được. Especially the truth of God. Nhất là những chân lý liên quan đến Thượng Đế. To the Greek mind, God was far removed. Đối với sự suy nghĩ của người Hy Lạp thì Thượng Đế rất là xa vời. Yes, he may have created the world, but then he kind of just left. Có thể họ cũng đồng ý rằng có thể Thượng Đế đã tạo dựng nên thế gian này, nhưng mà rồi có lẽ Thượng Đế đã lìa bỏ thế gian rồi. He didn't really care about what was going on this little planet. Thượng Đế không còn quan tâm đến những gì xảy ra trên cái phần đất của trái đất nhỏ bé này. In fact, the Greek view of reality was that there was this spirit world that was far removed from the world in which we have to live. Và thật ra thì trong cái sự suy nghĩ, trong cái triết lý của người Hy Lạp thì có một cái thế giới thần linh thì hoàn toàn tách biệt hẳn với thế giới thực thể hiện giờ. Và đối với họ thì cái thế giới thần linh đó mới là thế giới thật. The unseen, spiritual, eternal world. Tức là đối với họ đó là thế giới mà người ta không thể thấy được. Đó là một thế giới thật, thế giới vĩnh cửu. Was not important. Trong khi đó thì thế giới thực thể này mặc dù hiện hữu ở đây nhưng mà không quan trọng. Salvation was to escape from this material world. Và đối với người Hy Lạp thì sự cứu chuộc có nghĩa là được giải thoát ra khỏi cái thế giới thực thể này. Two avenues to express itself. Và vì vậy mà họ có hai phương cách để có thể giải đáp. Thứ nhất đó là từ chối chính mình. Deny the flesh. Tức là khước từ những sự tham muốn của xác thịt. Khác từ tất cả những gì xảy ra xung quanh. Và một cái thái độ khác thứ hai đó là cái việc hưởng thụ tất cả những gì mình có ngày nay. Bởi vì Thượng Đế ở đâu? Đâu có ai biết được Thượng Đế đâu. Vì vậy mà Phúc Âm của Chúa đang được đi sâu vào trong thế giới của những người ngoại bang với những sự suy nghĩ như vậy. Như vậy thì làm sao để cho tin mừng của Chúa Cứu Thế có thể đi đến và có thể được truyền đạt một cách chính xác, một cách đầy đủ cho một cái thế giới mà bị ảnh hưởng của triết lý Hy Lạp như vậy? Làm sao để có thể giải thích cho một cái thế giới của người ngoại bang có thể hiểu được về một vị vua của người Do Thái như vậy?
It's this background that explains why John is so different than the first three Gospels. Chính bởi vì cái bối cảnh, cái hoàn cảnh thế giới, cái xã hội xung quanh xảy ra như vậy mà chúng ta thấy được phúc âm Giăng khác hẳn. Và người ta có thể tính được rằng trong số 10 câu của phúc âm Giăng thì 9 câu khác hẳn với các câu của 3 sách phúc âm kia. Now you can pick up in John that he's talking to people who don't understand things that are Jewish many times. Và khi đọc sách phúc âm Giăng, chúng ta có thể thấy được rằng tác giả, tức là sứ đồ Giăng, có thể biết được rằng người độc giả, những người đọc phúc âm này không có biết được những vấn đề liên quan đến người Do Thái. Andrew said to his brother Peter, "Come, we have found the Messiah." Chẳng hạn như khi mà Phi-e-rơ kêu anh Rê kêu người anh của mình là Phi-e-rơ đến để xem một đấng cứu thế, thì sứ đồ Giăng đã phải giải thích thêm đấng cứu chuộc, đấng cứu thế là ai, là nghĩa là gì. Có nghĩa là đấng Mê-si-a. That's the Greek word for anointed one. Có nghĩa là đấng đã được Đức Chúa Trời sức dầu. He explains, for example, what the word rabbi means. Rồi Giăng cũng giải thích chữ rabbi nghĩa là gì. You knew what a rabbi was. Tất cả những người Do Thái đều biết rabbi nghĩa là gì mà. But not a Gentile. Nhưng mà một người ngoại bang thì không biết. It means teacher. Rabbi có nghĩa là thầy giáo. So it's these sayings, these words that are explained that tell us that we've got an audience that's not just Jewish. Do đó khi đọc đến những chữ, những câu mà chúng ta thấy sứ đồ Giăng phải giải thích, thì chúng ta biết rằng độc giả của ông là những người không phải là người Do Thái. Let's look at this interesting gospel. Chúng ta hãy xem xét lược khảo phúc âm này. It starts very different than the other three gospels. Phúc âm Giăng cũng bắt đầu một cách hết sức là khác hẳn với các phúc âm kia. In the beginning. Bởi vì phúc âm Giăng bắt đầu từ ban đầu, từ lúc đầu. Not with the birth of Jesus. Không phải chỉ với việc Chúa Jêsus giáng sinh ra đời. Like Matthew and Luke. Như là Matthew và Luca. Like Mark. Cũng không phải là như phúc âm Mark bắt đầu với việc Chúa Jêsus được làm báp têm. Look at verse 1. Nhưng chúng ta xem trong câu đầu của phúc âm Giăng. John 1:1. Phúc âm Giăng chương 1 câu 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ban đầu có ngôi lời ở cùng Đức Chúa Trời, và ngôi lời là Đức Chúa Trời. What's that got to do with the good news of Jesus Christ? Điều này có liên quan gì đến phúc âm của Chúa Giêsu? Everything. Liên quan nhiều lắm chứ. Because you see, to the Greeks, that word, the word word, was used in a very special way. Bởi vì đối với người Hy-lạp thì cái chữ ngôi lời đó được dùng một cách hết sức là đặc biệt, với một ý nghĩa hết sức đặc biệt. It was the word logos. Đó là cái chữ logos. It was used of that which holds the universe together. Và đối với người Hy Lạp thì chữ logos nói là một cái ý niệm mà bao trùm tất cả vũ trụ vạn vật. Đây chính là cái nguyên tắc đã tạo nên tất cả những trật tự trong vũ trụ. Và sứ đồ Giăng là một giáo sĩ tài giỏi. Do đó mà ông biết rằng ông cần phải dùng cái ngôn ngữ để cho những người dân bản xứ có thể hiểu được. Quý vị có thể hiểu được. So John uses a word, logos, that the Greek mind would understand. Do đó mà sứ đồ Giăng mới dùng chữ logos, ngôi lời, hầu cho người Do Thái người Hy Lạp có thể hiểu được. So he's saying this principle that holds the whole world, this universe together, was with God in the beginning. Do đó mà sứ đồ Giăng bảo rằng cái nguyên tắc mà bao trùm tất cả mọi vũ trụ vạn vật đó chính là ở ban đầu với Đức Chúa Trời, và chính là Đức Chúa Trời đó. Then he makes a very amazing statement. Và sứ đồ Giăng lại nói một câu hết sức là đặc biệt. It would jar the Greek mind. Khiến cho người Hy Lạp phải thắc mắc. Was with God and is God. Tức là ngôi lời ở cùng Đức Chúa Trời và ngôi lời là Đức Chúa Trời. Through which the whole world was created. Và qua Ngài mà tất cả vũ trụ vạn vật đều được dựng has nên. Become flesh and dwelt among us human beings. Và ngôi lời đó đã trở nên xác thịt và sống ở giữa chúng ta. Đó là được ghi lại trong câu số 14. And John says we've seen it. Và Giăng bảo rằng chúng tôi đã ngắm xem Ngài, đã ngắm xem ngôi lời đó.
It's the glory of the Son that came from God. Đó chính là sự vinh hiển của con một đến từ nơi Cha, Full of grace and truth. đầy sự vinh hiển và chân lý. Amazing. Thật là một điều tuyệt diệu. The God that's so far away Đức Chúa Trời là một đấng ở xa vời. has shown up in His own world. Vậy mà Ngài đã xuất hiện ở trong thế gian mà Ngài đã dựng nên. I think that John had their attention by then. Tôi tin rằng khi mà viết tới đây thì chắc chắn là Giăng đã khiến cho người Hy Lạp phải This chú is ý, the gospel of the Logos. bởi vì đây là phúc âm của ngôi The lời của eternal Logos, Son of God who became flesh. là con của Đức Chúa Trời vĩnh cửu đã trở nên xác thịt. The Greeks, God, flesh, this world is evil. Đối với người Hy Lạp thì họ thắc mắc lắm, làm sao mà Thượng Đế mà trở nên một người xác thịt, trong khi đó họ nghĩ là cái thế gian này là thế gian tội lỗi dơ bẩn, mà tại sao God's Thượng Đế lại going the đến? wrong way. Salvation is to escape this world, not to come into it. Và đối với họ thì như vậy là chẳng lẽ là Thượng Đế đã đi ngược đường hay sao? Lẽ ra cái sự giải thoát phải là thoát ra khỏi thế gian này chứ, tại sao lại Thượng Đế lại đến thế gian này? Và đó là cái bối cảnh mà phúc âm Giăng đã được viết ra. Then he introduces John the Baptist, Và rồi Giăng giới thiệu Giăng Báp-tít, who talks about the one that he is to bear witness to. và Giăng Báp-tít là người đã nói về đấng mà Giăng sẽ làm báp têm. One who is the Lamb of God that will take away the sin of the world. Đấng ấy là chiên con của Đức Chúa Trời, sẽ là đấng cất tội lỗi của thế gian. Now the Jews would understand that. Người Do Thái thì chắc chắn hiểu rõ điều đó. They knew about lambs. Họ biết về chiên, They were used for sacrifice. bởi vì họ đã từng dùng chiên để làm của tế lễ. And so annually they would sacrifice lambs Bởi vì hàng năm thì họ dùng chiên để làm for của the tế lễ, forgiveness of their sins. để chuộc tội cho họ. That is when they had a temple. Tức là khi mà họ còn có đền thờ. They still have a temple. Lúc bây giờ họ vẫn When có Jesus đền thờ was chứ. there. Khi Chúa Jêsus còn ở đó. But when John writes, that temple's gone. Nhưng đến cái thời điểm mà sứ đồ Giăng viết cái phúc âm này thì This đền is thờ the đó đã one bị hủy diệt. gospel that is written after the destruction of the temple in Jerusalem. Và đây chính là sách phúc âm đã được viết sau khi mà đền thờ tại Jerusalem đã bị hủy diệt. Here's the Lamb of God that takes away the sin of the world. Đây chính là chiên con của Đức Chúa Trời, là đấng cất tội lỗi của thế gian. Now he's got the Jews' attention. Và bây giờ thì ông lại được những người Do Thái lưu ý đến. Now let's go back to that verse that we looked at in the session last time. Bây giờ chúng ta trở lại với câu Kinh Thánh mà trong bài học trước chúng ta đã đọc đến. That helps us understand John's very specific purpose in writing his gospel. Để giúp chúng ta thấy rõ được cái mục đích chính yếu mà sứ đồ Giăng đã viết phúc âm này. Let's go to chapter 20, verses 30 and 31. Chúng ta xem phúc âm Giăng chương 20, câu 30 và câu 31. Now, Jesus did many things that John didn't write about. Chúa Giêsu đã làm rất nhiều điều mà sứ đồ Giăng đã không ghi lại. Verse 30. Câu số 30. Jesus did many other miraculous signs in the presence of his disciples which are not recorded in this book. Đức Chúa Giêsu đã làm trước mặt môn đệ Ngài nhiều phép lạ khác nữa mà không được chép trong sách này. Hizo además Jesús muchas otras señales en presencia de sus discípulos, las cuales no están escritas en este libro. But these miraculous signs are written that you may believe that Jesus is the Messiah, the Christ, the Son of God, and that by believing you may have life in his name. Nhưng các việc này đã chép để cho các ngươi tin rằng Đức Chúa Giêsu là Đấng Christ, tức là con Đức Chúa Trời, và để khi các ngươi tin thì nhờ danh Ngài mà được sự sống. This is the gospel of the divine signs. Đây chính là phúc âm nói về các phép lạ của Đức Chúa Trời. And John has selected not 19 miracles like we saw in Mark. Và Giăng đã ghi lại không phải là 19 phép lạ như là chúng ta thấy trong phúc âm Mác. John chooses just 7. Nhưng Giăng chỉ chọn 7 phép Of lạ để which ghi lại mà 5 thôi. are new. Mà trong số đó thì có 5 phép lạ chúng ta không thấy được trong We've not 3 seen phúc âm them kia. in any of the gospels. Chúng ta không đọc thấy 5 phép lạ đó trong các phúc âm kia. Now we need to pay very close attention
to these signs because these are to help us understand who Jesus is. Và chúng ta cần phải chú ý đến các phép lạ này, bởi vì các phép lạ này được ghi lại để hầu cho chúng ta có thể biết được Chúa Giêsu là Đấng Christ. Let's go to the first sign. Chúng ta xem cái phép lạ You thứ find nhất. it in chapter 2. Chúng ta thấy trong Phúc Âm Giăng chương 2. And it speaks about turning water to wine. Đây là phép lạ Chúa Giêsu đã biến nước thành rượu. Jesus did an amazing thing. Chúa Giêsu đã làm một điều hết sức kỳ diệu. He shortened up the process of nature. Chúa đã khiến cho cái tiến trình thiên nhiên He went một directly cách rút from ngắn lại. water to wine without a grapevine. Bởi vì Chúa đã biến từ nước mà ra đến rượu mà không cần phải dùng And he nho. did it at a wedding. Và Chúa lại làm điều này ở một cái tiệc Now cưới. everybody knew that you save the best wine till last. Bởi vì tất cả mọi người đều biết rằng người ta sẽ dùng rượu nho thứ tốt nhất để dành đến cuối cùng. Well, no, you didn't. Nhưng mà Jesus did. Chúa Giêsu You serve the best wine first. bởi vì thông thường người ta cho dùng rượu ngon And then nhất when ở they trước. couldn't taste quite so clearly anymore, then you introduce the poorer wine. Rồi đến khi mà người ta bắt đầu ngà say rồi thì mới bắt đầu cho những cái rượu không And so when ngon nhất. Jesus changed water into wine, it was so good they said, "What is this? You've saved the best to last." Và khi mà Chúa Giêsu biến nước thành rượu thì rượu đó ngon đến nỗi mà người ta phải thắc mắc là tại sao lại để dành cái rượu ngon nhất đến cuối cùng như vậy. Jesus knows how to do a good miracle. Chúa Giêsu biết cách để làm một phép lạ kỳ diệu và tốt đẹp. Now, what was the purpose of that sign? Vậy thì mục đích của phép lạ này là gì? To be a sign. Để làm một dấu A lạ. sign of what? Một dấu lạ cho với Who he mục đích gì? was. Để cho chúng ta thấy được Ngài là ai. It says that he did this first of his miraculous signs to reveal his glory. Câu 11 ghi rằng Chúa Giêsu làm phép lạ thứ nhất và bày tỏ sự vinh hiển And của mình. as a result of that revelation of the glory of God in Jesus Christ, Và bởi phép lạ đó mà vinh hiển của Chúa Giêsu đã được bày tỏ. it says that his disciples put their faith in him. Và Kinh Thánh cũng cho biết đó là các môn đệ đặt lòng tin nơi Ngài. The disciples are an example of what John wants to happen in the lives of those who read his book. Và các điều xảy ra trong lòng của các môn đệ chính là điều mà sứ đồ Giăng muốn xảy ra trong lòng những người đọc phúc âm này. These signs are recorded that you might believe in Jesus as the Messiah, the Son of God. Các phép lạ này đã được ghi lại để hầu cho chúng ta là những người đọc sẽ tin được rằng Chúa Giêsu chính là con của Đức Chúa Trời. There's another interesting sign in chapter 6. Một dấu lạ khác chúng ta thấy ở trong phúc âm Giăng chương 6. When everybody got a free lunch, Khi tất cả mọi người đều đã được ăn trưa một cách ngon lành, there was a lack of food. thì bởi vì And lúc so đó Jesus không có turned thức a ăn, little lunch of 5 loaves and 2 fish to feed everybody. He fed them a full lunch. thì Đức Chúa Giêsu đã biến 5 cái bánh và 2 con cá thành ra rất nhiều thức ăn đầy đủ để cho tất cả mọi người ăn một cách no nê. It says, interestingly enough, in chapter 6, verse 14, Chúng ta xem thấy trong câu số 14 của phúc âm Giăng chương 6. when these people saw that miraculous sign, they began to say, "Is this the prophet that's supposed to come into the world?" Những người đó thấy phép lạ Đức Chúa Giêsu đã làm thì nói rằng người này thật là đấng tiên tri phải đến thế gian. And so some of the people, when they saw these signs that revealed who Jesus was, didn't fully understand at first. Một số những người này khi mà thấy những dấu lạ, những phép lạ Chúa Giêsu làm thì trước tiên thì họ không có hiểu rõ được những điều này là gì. Yeah, yes, he's a prophet. Họ tin rằng Chúa Giêsu là But một he's đấng more tiên than tri. that. Nhưng mà thật ra thì Chúa còn hơn là một đấng tiên He's tri the nữa. Messiah, the Son of God. Ngài chính là đấng cứu thế, là con Đức And Chúa so Trời. as each sign begins to reveal who Jesus is, Vậy mà mỗi phép lạ được làm ra càng bày tỏ thêm về Chúa Giêsu. people began to put their trust in him. Người ta bắt đầu đặt lòng tin nơi Chúa Giêsu. Now, some just sought the signs. Có nhiều người thì chỉ tìm kiếm những dấu lạ mà Hey, thôi. it's great to get a free lunch. Bởi vì có thức ăn một cách And so Jesus has tự to do say, như vậy thì "I thích know quá. why you're seeking me. Và Chúa Giêsu bảo rằng ta biết tại sao các ngươi tìm kiếm theo đuổi ta. You like the loaves and the fish. Bởi vì các ngươi thích bánh mì và thích ăn cá. But that's not the food you really need. Nhưng mà đó không phải là thức ăn mà các ngươi cần đâu. I'm the living bread of life that's come down out of heaven. Ta chính là bánh hàng sống từ trời mà đến. You need me. Các ngươi cần ta.
You need more than fish. Các ngươi cần ta nhiều hơn là cần You cá. need that which is eternal. Các ngươi cần những gì vĩnh cửu. Because the signs were to point beyond themselves. Bởi vì các dấu lạ thì để chỉ về một cái điều gì đó cao xa hơn. Now, wouldn't it be foolish if you were driving down a street Quý vị thử nghĩ xem, nếu mà quý vị đang lái xe trên đường and you saw a sign rồi quý vị thấy một cái bảng chỉ đường, and you stopped rồi quý vị đứng lại, and you looked at the sign? quý vị nhìn vào cái bảng chỉ đường đó. What a beautiful sign. Ồ, thật là cái bảng chỉ đường tuyệt đẹp. It's so colorful. Có nhiều màu sắc tuyệt đẹp. It's properly proportioned. Và rất là ngăn nắp và thứ tự, rất là cân đối. And you never got beyond the sign. Rồi quý vị cứ đứng đó mà không có đi thêm. Meanwhile, other people were looking at the sign Trong khi đó có những người khác họ nhìn thấy cái bảng chỉ đường đó and going beyond it. và rồi họ tiếp tục họ đi. Because they know the sign was pointing beyond itself. Bởi vì họ biết rằng cái bảng chỉ đường đó để chỉ về cái điều gì sẽ xảy ra ở phía sau. That's what Jesus wants to happen. Và đó chính là điều Chúa Jêsus muốn xảy ra đối His với các miracles dấu lạ are này. signs to show Him. Bởi vì các phép lạ này chính là những dấu hiệu để chỉ cho dân chúng, cho người ta biết, thấy được về To Ngài. bring them beyond the fish and the bread. Để đem người ta vượt qua những con cá, những cái bánh đó. To He who is the living bread that came down out of heaven. Để họ có thể đến được với chính Ngài là bánh hàng sống từ trời đến. That if a man eat of Him, participate in Him, they will never die. Hầu cho bất cứ những ai đã giữ phần với Ngài, đã ăn bánh hàng sống của Ngài thì sẽ không bao giờ chết This nữa. is the gospel of signs Đây chính là phúc âm của các dấu lạ that point to Jesus. để hướng dẫn người đọc đến Chúa Giêsu. That's the purpose of miracles. Đó chính là mục đích của phép lạ, Is to point beyond themselves to the miracle worker. để hướng người ta nhìn vượt qua cái phép lạ đó để thấy Đấng đã làm phép lạ đó. That we will put our trust in Him. Để hầu cho chúng ta có thể đặt lòng tin của chúng ta nơi Ngài. Not in the signs. Không phải là đặt đức tin của chúng ta nơi But các in phép the lạ đó, Savior. nhưng mà đặt đức tin của chúng ta nơi Đấng cứu chuộc chúng ta. Now Jesus also began to explain to them that He was someone that they had heard about in the Old Testament. Và Chúa Giêsu cũng muốn chứng tỏ cho dân chúng biết rằng Ngài chính là Đấng mà họ đã đọc thấy ở trong Thánh Kinh Cựu Ước. Now, the Jews would understand this. Người Do Thái thì sẽ hiểu ngay. Gentiles may struggle. Và đối với người ngoại bang thì có lẽ họ sẽ One phải day to the Jewish khó hiểu. leaders he said, "Before Abraham was, I am." Một lần nọ, Chúa nói chuyện với một người lãnh đạo của dân Do Thái. Chúa bảo rằng trước khi có bà Abraham thì đã có ta. You're not even 50 years old and you're older than Abraham? Và người đó thắc mắc là ông chỉ chưa đến 50 tuổi mà ông lại nói là ông There's già something wrong hơn with this Abraham man ư? in his head. Chắc có lẽ là ông là một người điên chăng? He's got a demon. Bị quỷ ám chăng? He's out of his mind. Chắc là điên cuồng rồi. No, before Abraham was, I am. Nhưng Chúa Giêsu khẳng định rằng trước khi có Abraham đã có ta. Jesus, we know where you came from. Và họ nói rằng ông Giêsu, chúng tôi biết ông ở đâu đến kia mà. You're not older than Abraham. Ông không có lớn tuổi hơn Abraham. Yes, I am. Nhưng Chúa Giêsu bảo rằng ta có trước In fact, Abraham. I am the way, the truth, and the life. Thật ra No man comes to the Father but by me. ta chính là đường đi, lẽ thật và sự sống. Chẳng bởi ta thì không ai được đến cùng Cha. What would you have thought? Nếu quý vị là những người đó, quý vị sẽ nghĩ như You thế know nào? that word I am was the name of God revealed to Moses at the burning bush. Quý vị biết rằng cái chữ ta là đó chính là danh xưng của Đức Giê-hô-va khi Ngài hiện ra với Môi-se trong cái bụi gai cháy. Is this man claiming to be God? Có phải người này tự xưng mình là Đức Chúa Trời chăng? The Jews thought so. Người Do Thái nghĩ So they như vậy. picked up stones to stone him because he had blasphemed. Bởi vì vậy mà họ mới lấp đá để ném Ngài, bởi vì đối với họ thì Chúa Giêsu đã phạm Blasphemers thượng. were to be put to death. Với tội phạm thượng thì cần phải bị ném đá But chết. Jesus would slip away from him. Nhưng Chúa Giêsu đã tránh đi nơi khác. This is the gospel of signs. Đây chính là phúc âm
của các phép lạ, các dấu lạ, nói về Đấng Cứu Thế, Đấng Cứu Chuộc. Và Ngài tự xưng là Ngài là Đấng tự hữu hằng hữu. Một câu hết sức là đặc biệt được ghi lại trong Phúc âm Giăng chương 14 câu 9. One of his disciples asked the question, "Show us the Father and we'll be satisfied." Một trong những môn đệ của Chúa Jêsus đến nói với Chúa Jêsus rằng: Lạy Chúa, xin chỉ Cha cho chúng tôi thì đủ rồi. You're always talking about God, your Father. Show him to us. Họ nói rằng Chúa vẫn thường nhắc đến Đức Chúa Cha, vậy thì xin Ngài chỉ cho chúng tôi biết Đức Chúa Cha đi. Thì Chúa Jêsus trả lời: Anyone who has seen me has seen the Father. How can you say, "Show us the Father"? Ai đã thấy ta, tức là đã thấy Cha. Sao ngươi lại nói rằng xin chỉ Cha cho chúng tôi? What? Chúa nói vậy nghĩa là sao? Jesus has seen the Father. Ai đã thấy Chúa Jêsus, tức là thấy Đức Chúa Cha. That's what it says. Đó chính là điều mà Kinh Thánh ghi lại. Chúa Jêsus đã nói Chúa Jêsus chính là gương mặt của Đức Chúa Trời. If you have seen Jesus, you have come to know what God is like. Nếu quý vị đã thấy Chúa Jêsus, tức là quý vị đã thấy được Đức Chúa Trời. A number of years ago, I met a young man who was from India. Cách đây nhiều năm, tôi gặp một người thanh niên từ He Ấn Độ. told me that all his life he had sought to know the true God above all gods. Anh ta kể với tôi rằng trong nhiều năm qua, anh ta đang tìm kiếm một Đức Chúa Trời của tất cả mọi thần. In India, they worship many gods. Và tại Ấn Độ thì người ta thờ phượng rất nhiều thần. But this young man said, I knew there must be one God over all the gods. Nhưng người thanh niên này bảo rằng, tôi tin rằng phải có một vị thần mà trên tất cả các I thần want to này. know that God. Tôi muốn biết vị thần đó. And so he would fast. Và anh ta kiêng ăn. He would meditate. Anh ta He would tĩnh tâm. pray. Anh ta cầu nguyện. But nothing happened. Nhưng mà không có gì xảy ra cả. He came to the United States of America to study nuclear engineering. Anh ta đi đến Hoa Kỳ để học về ngành kỹ sư And he didn't like it kỹ here. sư nguyên tử, nhưng anh ta không thích nước Hoa Kỳ đây. And he was writing a letter one day to his father saying, please send me money so I can come back home. Và hôm đó anh ta viết thơ cho cha và xin cha gửi tiền qua để anh ta có thể trở về nước. And suddenly he heard a voice calling him by his name. Và bất thình lình anh ta nghe có một cái giọng nói kêu tên anh ta. His name was one of the major gods in India. Bởi vì tên của anh ta là tên của một trong một vị He'd thần been named quan after trọng. that god by his parents. Và bố mẹ của anh ta đã đặt tên của vị thần đó cho anh ta. The voice called him by that name. Và cái giọng nói đó đã kêu anh ta bằng cái tên đó. Rama, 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 I am the one whom you are seeking. ta là đấng mà con đang tìm kiếm đây. He turned around to see who was talking to him. Và anh ta quay lại để tìm xem cái người mà đã And he nói với couldn't mình là ai. see a face. Mà anh ta không tìm thấy ai cả. There was a bright light. Nhưng chỉ có một cái ánh sáng mà thôi. And he heard these words. Và anh ta nghe những câu nói này. I am Jesus Christ. Ta là Jêsus Christ. I am the one you have been seeking. Ta là đấng mà con đang tìm kiếm. He told me sometime after that experience. Và anh ta đã kể lại cho tôi nghe sau cái kinh nghiệm đó. He said, John, all my life I had been seeking to know God. Anh ta bảo rằng, thưa ông John, tôi đã suốt cả cuộc đời And tôi that tìm one kiếm day Chúa. in my room I met Jesus Christ. Và cái ngày hôm đó, đêm hôm đó, ở trong phòng của tôi đã gặp Chúa Giêsu. I no longer am looking for God, I have found him. Tôi không còn tìm kiếm Đức Chúa Trời nữa, bởi vì tôi đã gặp He Ngài. has revealed the Father to me. Bởi vì Chúa Giêsu đã bày tỏ cho tôi That's biết what Đức Chúa Jesus Cha. is saying. Đó chính là điều Chúa Giêsu đã bảo. In Jesus Christ we meet God. Trong Chúa Giêsu chúng ta gặp Đức Chúa Trời. The Word that became flesh. Ngôi lời đã trở nên xác thịt. John writes this that we might believe that Jesus is the Messiah, Son of living God. Sứ đồ Giăng đã viết điều này để hầu cho chúng ta tin Chúa Giêsu là Đấng Cứu Thế, là con Đức Chúa Trời. Jesus made claims that only God can make. Chúa Giêsu đã tự xưng những điều mà chỉ có Đức Chúa Trời mới có thể tự xưng mà thôi. Forgive sin. Chẳng hạn như Chúa tha tội. Raise people back to life who had died. Chúa đã nâng người chết sống lại. His words would judge people. Và lời của Chúa sẽ đoán xét nhân You loại. see, through his miracles, Và qua những phép lạ của Chúa Giêsu đã through làm, his teaching,
qua những sự giảng dạy của through Chúa his Giêsu, claims, qua những lời tự xưng của Chúa Giêsu, there's no other conclusion that we can come to chúng ta không thể đi đến một kết luận nào khác that in Jesus Christ dwelt all the fullness of the Godhead bodily. ngoại trừ kết luận rằng trong Chúa Giêsu là tất cả đầy dẫy những sự vinh hiển, những sự đầy What trọn an của Đức Chúa Trời. amazing revelation. Đây là một sự mạc khải tuyệt diệu của Đức Chúa Trời. That he through whom the worlds were created Rằng qua Chúa Giêsu là đấng mà thế gian đã được dựng nên, has appeared within that world thì chính Ngài đã xuất hiện ở trong thế gian mà Ngài đã dựng nên đó. as a human being. Ngài đã trở nên một con người như That's chúng the ta. miracle Đó chính là một phép lạ that John wants people to come to understand. mà sứ đồ Giăng